Xin chào mọi người đã quay lại với kênh Admin Review của mình nhé. Kết thúc tập trước, thông qua khế ước trên trán, nên Long Hạo Thần đã nhận được một phần sức mạnh thần bí của Hạo Nguyệt, khiến cho khí tức trên người anh ta đột nhiên biến đổi. Từ cổ khí tức hủy diệt phát ra trên thân, sức mạnh của Long Hạo Thần đột nhiên tăng lên trên diện rộng. Do vậy lần này đối phó với Khô Lâu Vương không còn khó khăn như trước nữa. Chỉ thấy trường kiếm trong tay Long Hạo Thần vung nhẹ ra, đã dễ dàng giải quyết Khô Lâu Vương rồi. Mà Thi Vu thấy vậy thì hoảng sợ không thôi, thế là hắn cấp tốc quay đầu bỏ chạy. Nhưng mà dưới uy áp của khí tức phát ra trên người Long Hạo Thần, làm cho hắn không thể nào di chuyển được. Và cuối cùng, một kiếm xuyên tim đã lấy đi tính mạng của Thi Vu. Trước lúc ra đi, Thi Vu đã kịp thời phát ra tín hiệu để báo vị trí này cho đồng bọn biết. Chính vì thế, mà không lâu sau đó, một con cốt long siêu to khổng lồ cùng với hai người nữa đã xuất hiện tại đây. Hai người này chính là Tử Linh Thẩm Phán Kỵ Sĩ và Vu Yêu Vương. Vừa đến nơi này, Tử Linh Thẩm Phán Kỵ Sĩ liền quay sang Vu Yêu Vương hỏi xem có phát hiện ra nó không. Sau một hồi thì Vu Yêu Vương đã cảm nhận được một chút khí tức của Hạo Nguyệt, nhưng mà vị trí cụ thể ở đâu thì không biết được. Rồi một tia hàn mang xuất hiện trong mắt, Vu Yêu Vương quay sang nhìn đồng bọn lạnh giọng nói: "Chúng ta phải nhanh chóng tìm kiếm, rồi giết chết nó càng sớm càng tốt. Hiện tại nó đã mọc ra cái đầu thứ 3 rồi, nếu cứ theo đà này thì đến lúc đó sẽ càng khó đối phó với nó." Nghe xong mấy lời này, đám người dựa theo khí tức mà đi tìm nơi tiến hóa của Hạo Nguyệt. Không lâu sau đó, bọn họ cũng đã tìm được, ở đó vẫn còn cái vỏ trứng mà khi trước Hạo Nguyệt nằm bên trong tiến hóa. Vừa nhìn thấy cái vỏ trứng này, Tử Linh Thẩm Phán Kỵ Sĩ trong mắt hiện lên tia hàn mang, trường kiếm trong tay vung lên, cấp tốc lao tới đâm thẳng vào bên trong. Cứ ngỡ tên ma thần đã bị bản thân giết chết, thế nhưng khi cái vỏ trứng này nứt ra, thì bên trong lại trống trơn không có gì cả, làm đám người gầm lên giận dữ. Cũng trong thời gian này, tại vị trí mà trước đó Long Hạo Thần đã biến mất ở thế giới hiện tại, Thải Nhi cùng Lý Hinh đang sốt ruột ngóng trong tin tức của hắn, thì trên bầu trời bỗng nhiên xuất hiện một cái thông đạo truyền tống. Mà từ thông đạo đi ra, là thân thể Long Hạo Thần và Hạo Nguyệt đang từ từ rơi xuống. Ngay khi Long Hạo Thần chạm đất, thì thông đạo kia lập tức biến mất ngay. Mà Thải Nhi và Lý Hinh khi thấy Long Hạo Thần trở về thì vội vàng chạy lại xem tình hình của hắn thế nào. Sau một hồi xem xét, hai nàng mới thở phào một hơi, vì Long Hạo Thần không bị thương thế gì quá nặng, giờ anh ta đã tiêu hao quá nhiều linh lực nên mới tạm thời ngất đi mà thôi. Không lâu sau đó, thì Long Hạo Thần cũng tỉnh lại. Vừa mở mắt ra hắn đã thấy Thải Nhi và Lý Hinh đã đứng ở đây rồi, mà Hạo Nguyệt cũng không biết tỉnh dậy từ khi nào, chỉ thấy nó đang chăm chú nhìn Thải Nhi. Thấy vậy, Long Hạo Thần vội vàng chạy lại gần Thải Nhi áy náy nói: "Thải Nhi, thật xin lỗi, ta lại trễ hẹn. Do Hạo Nguyệt gặp chuyện nguy hiểm, nên ta phải đi giúp nó." Nghe được lời này, Thải Nhi khẽ lắc đầu cười nói: "Không sao, ta không trách ngươi đâu, bình an trở về là tốt rồi." Lúc này, Lý Hinh ở bên cạnh nhìn Long Hạo Thần có chút nghi hoặc hỏi: "Hạo Thần, đây là Hạo Nguyệt hả? Sao nó lại biến lớn như vậy, lại còn có tới 3 cái đầu nữa? Không những thế ở hai bên cổ lại còn có 2 cái u nhô lên." Nghe Lý Hinh hỏi vậy, Long Hạo Thần mới chú ý đến Hạo Nguyệt, không ngờ đúng là có 2 cái u nữa thật. Rồi hắn nhìn Hạo Nguyệt kích động hỏi: "Hạo Nguyệt, ngươi còn có thể tiến hóa được nữa sao?" Nghe Hạo Thần hỏi vậy, 3 cái đầu của Hạo Nguyệt liên tục gật lên gật xuống. Nhìn biểu hiện đó của Hạo Nguyệt, khiến Long Hạo Thần càng thêm kích động. Bởi vì hiện tại Hạo Nguyệt mới chỉ có 3 cái đầu, mà thực lực của nó đã đạt đến lục giai rồi, không biết khi mọc thêm 2 cái đầu nữa, thì thực lực của Hạo Nguyệt sẽ mạnh đến mức nào. Lúc này, bên trong cung điện tại Ma Đô của Ma tộc, Ma Thần Hoàng vừa mới cảm nhận được một tia khí tức hủy diệt, tuy nó chỉ thoáng qua một cái rồi biến mất, nhưng hắn có thể khẳng định, khí tức này chính là khí tức của thần hủy diệt năm đó. Thế là một dự cảm bất an trong lòng dâng lên, lập tức Ma Thần Hoàng cho gọi Nguyệt Ma Thần đến đây. Ngay khi Nguyệt Ma Thần vừa bước vào, trên mặt Ma Thần Hoàng có chút kinh sợ, rồi hắn nhìn Nguyệt Ma Thần lạnh giọng nói: "Ta vừa mới cảm nhận được một tia khí tức của nó, rất có thể nó đã đến được thế giới này, bằng mọi giá ngươi phải tìm ra được tung tích của nó." Nội dung tập này đến đây là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong nội dung tập sau nhé.